Ngày mai chúng ta cùng sánh vai trên con đường dài, mình dìu nhau qua bao đường đời gian khó. Rồi đông sẽ qua cho chúng ta thôi trong lành giá, tình đôi ta nguyện sẽ mãi không bao giờ phai. Đời có khi yên lành khi cùng phòng, nhiều lúc trời đang nắng bóng đổ mưa. Dù ngày nắng hay ngày mưa vẫn yêu em như ngày xưa, dòng đời trôi anh vẫn yêu em mãi mà thôi. Ngày mai chúng ta cùng sánh vai trên con đường dài, mình dìu nhau qua bao đường đời gian khó. Rồi đông sẽ qua cho chúng ta thôi trong lành giá, tình đôi ta nguyện sẽ mãi không bao giờ phai. Đời có khi yên lặng khi cùng phòng, nhiều lúc trời đang nắng bóng đổ mưa. Dù ngày nắng hay ngày mưa vẫn yêu em như ngày xưa, dòng đời trôi anh vẫn yêu em mãi mà thôi. Dòng đời trôi anh vẫn yêu em mà thôi. Vợ tình chồng anh có biết không, mình đã gặp nhau vào một ngày mộng, em nào dám nghĩ. Anh có ngờ đâu mình lại gặp nhau nên nghĩa châu cao. Nghĩa vợ tình chồng ta tát biến đông, dù biết đời không là một màu hồng, cho dù gian khó vẫn cầm tay nhau dệt mộng dài lâu, yêu chẳng phai màu. Em ơi, nhiều khi giận dỗi nhưng lòng anh thương lắm, nhưng lòng anh thương lắm. Hơn chút rồi quên chớ nào để lòng, hơn thua bằng không, vợ chồng chung sống bỏ qua nhẹ lòng. Nghĩa vợ tình chồng son sắc có nhau, tình nghĩa dài lâu, hẹn ngày bạc đầu. Không hề gian dối, chót lưỡi đầu môi, còn đời chúng đôi mới là vợ chồng. Nghĩa vợ tình chồng anh có biết không, mình đã gặp nhau vào một ngày mộng, em nào dám nghĩ. Anh có ngờ đâu mình lại gặp nhau nên nghĩa châu cao. Nghĩa vợ tình chồng ta tát biến đông, dù biết đời không là một màu hồng, cho dù gian khó vẫn cầm tay nhau dệt mộng dài lâu, yêu chẳng phai màu. Em ơi, nhiều khi giận dỗi nhưng lòng anh thương lắm, nhưng lòng anh hơn chút rồi quên chớ nào để lòng, hơn thua bằng không, vợ chồng chung sống bỏ qua nhẹ lòng. Nghĩa vợ tình chồng son sắc có nhau, tình nghĩa dài lâu, hẹn ngày bạc đầu. Không hề gian dối, chót lưỡi đầu môi, trọn đời chúng đôi mới là vợ chồng. Thuyết sẽ duyên cho đôi vợ chồng trọn đời bên nhau.
chim á, không có nặng đi. Vô băng keo và chim chị. Băng keo hả? Chim đã xong, hai sinh gia bước ra phía trước. Đã đến giờ hai cháu làm đệ, mời dắt dâu ra trước bàn thầy tiên để tiến hành. Cho vui nè, vỗ tay lên. Đã đến giờ hai cháu đệ, hai cháu đứng nghiêm. Kính thưa chính quyền địa phương, kính thưa quan viên hay họ cùng quan quý bà các đang dự buổi lễ của lễ chính thức lễ quốc vinh hôm nay. Kính thưa quý vị, hôm nay là ngày 16 tháng 9, cũng là ngày lành tháng tốt giờ vào đạo, nên gia đình của Phan Cầu Em cùng phu nhân Nguyễn Thị Loan, ấp Cái Keo, xã An Phúc, huyện Đông Hải, thành phố Bạc Liêu đã kết chặt tình thông gia cùng với ông Lê Tiến Mại cùng phu nhân Nguyễn Thị Ánh Đông, ấp Hòa Minh, xã An Trạch, huyện Đông Hải, thành phố Bạc Liêu. Cô dâu Phan Kiều Nhi, Sánh Viên cùng Lê Phước Yên, hôn lễ sẽ cử hành trong giờ phút này. Kính thưa quý vị, hôn lễ được cử hành gồm có phần tuyên bố lý do, phần thứ hai đôi nguyên hương xây mạc bầu trí cho phần thờ gia tiên để làm lễ bà gia tiên, phần thứ ba phần đôi nguyên hương dở mâm chầu để làm cúng bà, phần thứ tư đôi nguyên hương làm lễ ông bà cha mẹ hiện tiền và nghĩa phụ quốc cụ cho đôi tân hôn, mời các tập đoàn bà hai bên và người sinh thành, phần thứ năm là cái phần đôi tân hôn ra mắt chính quyền địa phương cùng quý bà các. Phần đầu tiên, phần tuyên bố lý do thì theo luật hôn nhân của nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, trai 20 tuổi, gái 18 tuổi được quyền đăng ký kết hôn. Hiện nay hai cháu đã lớn lên trưởng thành và được sự tìm hiểu và hiểu biết của hai cháu, được sự chấp thuận của hai gia đình nên chọn là thành tốt. Phần tiếp theo, mời đại tân hôn quay mặt vào phía cho bà thầy tiên để làm lễ ông bà nhà tiên. Có người phải có tổ tông ông bà, đặt thầy bỏ. Hôm nay cháu lên xin qua xin giá, cháu phải có một đôi phút cúi đầu để tưởng nhớ đến trong linh của ông bà quá cố. Một phút cúi đầu. Cảm ơn cháu không làm gì bỏ cho phút cả đấy. Không thôi, cho bà. Đi khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Nước biển mênh mông không đông đầy tình mẹ, mây trời lồng lộng không phụ kính tình cha. Hôm nay hai cháu đã thành gia đất, hai cháu phải có một đôi phút cúi đầu để đón nhận những tấm lòng cao thượng đó. Một phút cúi đầu. Rồi vỗ tay lên. Thôi. Sao mà nói vừa hai tay con. Trước khi cháu có được chúc cháu gì không? Chúc lên. Rồi chú gãy bước. Thưa mọi người, trước đây ngoài. Dạ, không thấy được. Ly nữa mời bà ngoại. Rồi, ly kêu mời bà ngoại. Phan uống cụm ly với bà rồi coi. Phan cũng cái hả? Rồi, ông bà ngoại cùng cụm ly. Cụm ly chúc mừng cho hai cháu được trăm năm hạnh phúc. Rồi, đi tới mời con gái cầu chúc cho con thành công được trăm năm hạnh phúc, trăm năm rất là vui vẻ và một chút hai con. Để nhớ lại trong cái thành dục của cha mẹ thì hai cháu sẽ góp cụ mời cha mẹ uống. Anh cùng chúc mừng cho hai con được trăm năm hạnh phúc. Tôi gửi bưng gương mời mẹ mời cha trước. Hai bà cùng ly không? Ít nữa là không đủ giờ. Rồi. Lấy cái dĩa đi, lấy cái dĩa đi. Sao cho mọi cái dĩa đã lấy là cúng bà. Rồi các bạn đứng lên. Để xuống đi cô gái chồng. Thì ba mẹ lùa quà. Bóp sáng không gì kìa. Rồi cầm cho con gái đi. Cho con gái tay thôi. Hai đứa xây ra cúi đầu cha mẹ hai cái nè. Rồi hai đứa xây ra. Rồi. Cô cháu nhở con chồng. Chầu cao xe sắc thắm thiết đầy vơi, hứa em một lời rằng anh sẽ mãi thương nhất mình em, đã vàng trắng phai cùng xây tương lai, nắng hồng sẽ lại
bên áo kết duyên vợ chồng. Tình yêu dâng sông biết bao mặn nồng, mùa hoa ngát hương nở bông ngập đồng, cùng nhau ngóng trông đứa con đầu lòng. Nhìn em anh nhưng ước ao trong lòng, cài hoa lên áo kết duyên vợ chồng. Rộn ràng hạnh phúc đang trào dâng, nôn nao lâng lâng sao xuyến đến ngập lòng. Ngài đám cưới đưa tình ta lên ngôi, tô thắm trầu xuân đèn duyên đôi lứa. Rộn ràng kiều đớn dấu về hình, ngân gian xa xa tô hán thắm đậm tình. Tình cơn trái đâm trồi xanh non tơ, kỷ niệm xưa thương tôi như ca ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu thả xuống kết bông 10 giờ, bên chú rể lưng trần che lộng vàng lá chuối, xây tổ ấm nguyên ương mơ ước ngày nên đôi. Mới tờ duyên từ nay đang mơ chào ca, sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sơn, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Thank you.
ngọn cây cầu mà đường về hai thôn chung một dòng sông mà mang hai nỗi nhớ. Em ơi em, nếu không là duyên nợ, sông nhà anh với em chỉ cách nhau cây cầu. Ai hẹn ai hò mà ngồi chờ đây, không sợ người ta chê cười phường ống bơm. Em ơi em, có thương thì kính gửi, đừng để mẹ cha anh mang tiếng bị chê cười. Phú quý vinh qua anh đâu nào dám nghĩ, chỉ mong một người thiệt lòng thương anh. Mua gánh bán buôn anh nào đâu dám ngại, chỉ sợ người anh thương mộng giả tới hai lòng. Đã mấy năm nay mà lời thương chưa nói, anh cũng đợi người thiệt lòng thương anh. Nhan sắc kêu xa làm sao bằng trắng tình, bằng lòng đi em anh rước nhau qua cầu. Cây cầu mà đường về hai thôn chung một dòng sông mà mang hai nỗi nhớ. Em ơi em, nếu không là duyên nợ, sông nhà anh với em chỉ cách nhau cây cầu. Ai hẹn ai hò mà ngồi chờ đây, không sợ người ta chê cười phường ống bơm. Em ơi em, có thương thì kính gửi, đừng để mẹ cha anh mang tiếng bị chê cười. Phú quý vinh qua anh đâu nào dám nghĩ, chỉ mong một người thiệt lòng thương anh. Mua gánh bán buôn anh nào đâu dám ngại, chỉ sợ người anh thương mộc giả tới hai lòng. Ngồi chờ đây không sợ người ta chê cười phường ống bơm. Em ơi em, có thương thì kính gửi, đừng để mẹ cha anh mang tiếng bị chê cười. Phú quý vinh qua anh đâu nào dám nghĩ, chỉ mong một người thiệt lòng thương anh. Mua gánh bán buôn anh nào đâu dám ngại, chỉ sợ người anh thương mộc giả tới hai lòng. Đã mấy năm nay mà lời thương chưa nói, anh cũng đợi người thiệt lòng thương anh. Nhan sắc kêu xa làm sao bằng trắng tình, bằng lòng đi em anh rước dâu qua cầu. Nhan sắc kêu xa làm sao bằng trắng tình, bằng lòng đi em anh rước dâu qua cầu. Năm nay anh sẽ đến thăm cây người mối
niềm vui xuân về quê mình đôi mới khang trang. Xuân đem phúc lộc tràn lan đến muôn nhà gặp nhiều cơ may. Tết quê mình đông đầy yêu thương đâu còn chi vui bằng. Xuân này ta đã nên đôi chăm lo mái nhà thêm xinh, cháu con quay quần gia đình bên nhau, chúc cho quê mình nhà nhà yên vui. Cái này là chú bạn nào thêm nữa. Ở trước đây
rồi trước. Rồi ăn bài dập lên, cô dâu. Mời mẹ và cha trước. Ly nước mời mẹ. Ăn bà cụng ly vô. Ăn bà cụng ly. Hai con cúi đầu. Ly cúi đầu. Để tạ ơn cha mẹ. Rồi cúi đầu con bổ ra mẹ thẳng cái ơi. Hôn nhẹ miếng rồi con. Con bổ đi. Cô lên nha. Cô lên. Hai lần cúi ly trên hai cô. Chúng ta trên hai cô. Cái phụ né giùm anh cưng. Cái phụ ơi. Hai bà dậm đây các. Đưa thẳng tay thôi. Cô dâu mời vợ chồng nè. Cô dâu mời vợ chồng, mời vợ chồng. Hai cưng cụm ly vô. Rồi uống xong bắt tay cái nghe rồi uống đi. Mời bắt tay, hai cưng nghe bắt tay mấy cái tình hợp hết đi. Ngoài ngoài vậy đó. Con mời mẹ đã luôn. Hai bà cụm ly vô. Xong cái bắt tay nhau có luôn đây rồi. Rồi xong uống vô, xong mới kết thúc luôn. Hai bà cũng đi vô. Gãy. Uống đi, uống đi. Còn ai hết? Dỗ tay lên coi. Đám cưới em là cô dâu. Đám cưới chú rể là ai? Và sau ngày mình sẽ là một gia đình, là cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi xinh. Hạnh phúc ta cùng nâng ly. Cầu chúc trên con đường đi. Ngập tràn tình yêu mình chia sát bao vui buồn. Ta đem nhau tay đầu qua sông lại. Ngày cười hạnh phúc. Ngồi viết thiệp cưới mà em như mơ. Ngồi ngắm anh cưới lòng em vui thẫn thờ. Sau bao nhiêu tháng năm đợi chờ, giờ em rạng rỡ vây cưới cô dâu. Nụ cười mẹ cha nao nức trẻ thơ. Bạn bè chúc phúc lòng anh bao bất ngờ. Anh hạnh phúc như chưa bao giờ. Nguyện bên em xây ngôi nhà ước mơ. Đám cưới em là cô dâu. Đám cưới chủ rể là ai? Và sau hôm nay mình sẽ là một gia đình, là cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi xinh. Hạnh phúc ta cùng nâng ly. Cầu chúc trên con đường đi. Ngập tràn tình yêu mình chia sớt bao vui buồn. Ta bên nhau tới đầu bạc răng long. Ngày cưới hạnh phúc.
mây. Từng lời nói nguyện yêu mãi, yêu đến bất tận, thật đẹp biết bao, dấu yêu mong làm sao. Tình yêu đã đến, tình thức con tim ngủ mê. Bao ngày thật bối rối, mỗi khi em yêu thân rồi. Và ngày anh đến, xua tan màn đêm băng giá ưu phiền, cho tim em tôi không lẻ loi. Từng ngày em vẫn hôm nay. Và cái thưa vị, thì giới thiệu hôm nay là ngày 14 tháng 10 năm 2019 và nhằm ngày 16 tháng 9 năm Kỷ Hợi. Và đây là cũng một ngày lành tháng tốt mà ông Tơ bà Nguyệt đã xa sợi chỉ hồng cho đôi tình nhân Phước Yên và Ngọc Nhi được nên duyên chồng vợ. Và gia đình có mời tất cả thân tộc họ hàng. Và quan trọng hơn thì ngày hôm nay được sự góp mặt của tất cả bà con cô bác trong xóm ngoài làng và đường ngang ngõ tắt tay bắt mặt mừng và từng góp chân son quý vị đến đây. Thì gia đình rất lấy làm vinh hạnh và xin ghi nhận những tấm lòng của vị ngày hôm nay. Và kính thưa quý vị, ông bà xưa ta thường có câu trai lớn lên phải có vợ mà gái lớn lên thì phải có chồng. Cũng như hoa hồng thì đẹp bởi cành hồng mà tình yêu thì đẹp bởi tấm lòng thủy chung. Và cũng do sự dự thủy chung này mà đôi bạn Phước Yên và Ngọc Nhi của chúng ta đã giữ lời thề non hẹn biển và quyết định cuộc đời của mình, đó là đi đến hôn nhân để tạo dựng một cuộc sống mới cho riêng mình. Vì trong buổi tiệc hôm nay đó là để chứng minh điều đó, điều mà tình yêu của đôi bạn trẻ giữ cho đến ngày hôm nay. Và thưa vị, hai bạn được hạnh phúc đến ngày hôm nay là đã trải qua biết bao nhiêu năm chờ tháng đợi và cũng đã trải qua biết bao nhiêu lần hò hẹn mà không phải bị sự ép buộc lương duyên giữa hai bên thân tộc gia đình nào. Vậy thì hôm nay là một ngày đẹp trời với sự cho phép của chính quyền địa phương cũng như được sự chấp thuận đồng ý giữa hai bên thân tộc gia đình mà hai bạn đã đem chiếc thuyền tình của mình đã cập bến bờ hạnh phúc để đắp xây hạnh phúc tương lai. Thưa quý vị, ngày xưa thì nhận cỏ cho em, bây giờ Kim nhận lòng trao em một chút môi hồng để anh làm chồng, em phải làm dâu. Và câu thơ vừa rồi tôi cũng xin khép lại lời nói khai mạc buổi lễ tân hôn chiều hôm nay. Và ngay trong giờ phút này sau đây xin mời quý vị cùng hướng mắt về cổng hoa cũng như ở sân khấu của chúng ta để đón chào những nhân vật chính trong buổi tiệc hôm nay. Và cô dâu Ngọc.
xin mời ông Tiến Mãi và bà Ánh Đông, người làm chương trình và cũng như ban nhạc, mời tất cả nguyên hai bên gia đình mình cúi đầu chào tất cả quý vị quan khách có mặt trong buổi hôm nay. Xin quý vị trong chào thân ái về. Vâng, và các thưa quý vị, thì ngay tiếp sau đây thì với sự đáp lại tấm chân tình mà quý vị có mặt trong buổi hôn trường hôm nay đầy đủ như thế này, thì giữa chỗ chủ hôn của họ nhà trai đó là, xin lỗi, chủ hôn của họ nhà trai đó là ông Tiến Mãi cũng có những lời phát biểu cảm ơn đến quý vị có mặt trong buổi hôn trường hôm nay mà đến dự buổi lễ thành hôn của Phước Yên và Ngọc Nhi. Hôm nay là ngày thành hôn của con thôi, tôi cũng không biết nói gì hơn. Xin gửi lời tất cả, cảm ơn tất cả cùng quý ông bà, cô bác cùng bạn bè. Không công ngại đường xá xa xôi rồi cực khổ, nước lên nước ngập mà cũng đến chung vui. Thì tôi không biết nói gì hơn, xin gửi lời cảm ơn tất cả. Chịu đến cảm ơn toàn thể quý vị có mặt trong buổi hôn trường hôm nay đến đây dự buổi lễ thành hôn của Phước Yên và Ngọc Nhi. Vâng, và sau đây thay mặt gia đình cũng không quên gửi lời cảm ơn chân thành sâu sắc đến toàn thể quý vị có mặt trong buổi tiệc hôm nay. Và tiếp theo chương trình hôm nay thì giữa chỗ gia đình có tổ chức một nghi thức cắt bánh kem và rót rượu sân ban và cũng như dân rượu báo hiếu lên cho và cha và mẹ giữa hai bên thân tộc gia đình. Vì một lần nữa xin mời quý vị cùng hướng mắt về sân khấu để chứng kiến trong buổi lễ hôm nay. Người ơi, dù ngày mai xấu có ra sao thì tình anh vẫn sẽ chỉ trao riêng em thôi. Để được bên em như hôm nay, anh đã phải chờ đợi thật lâu. Em biết mà, anh yêu em thật nhiều. Những ngày hạnh phúc sẽ còn mãi và ngày buồn đau sẽ qua đi. Chỉ cần đôi ta cứ yêu như thế này. Dòng đời tuy đôi lúc gian khó, anh chẳng bận tâm khi anh có. Có một người anh gọi là vợ yêu. Cho cha và mẹ hai bên diễn ra trong giờ phút này thì hai bên gia đình cùng đăng ly và mời quý vị có mặt trong buổi hôn trường này cùng đăng ly với hai bên gia đình hạnh phúc của chúng tôi ạ. Một là 1 2 3 anh chị đâu đây uống dài ôi chị rồi mời ông xui trai nè với ông xui gái, ông xui trai tiến lên bắt tay nhau. Rồi được sự tham dự của hai bên gia đình chứng kiến cho đôi tân hôn thành hôn trong buổi lễ hôm nay thì một lần nữa đã hoàn thành được cũng như được sự chứng kiến của quý vị có mặt trong buổi hôn trường hôm nay. Ngày sau đây mời anh với chị dẫn xui gái của mình xuống tiếp tân gia đình. Chú rể và cô dâu dân rượu báo hiếu cho cha và mẹ rồi thì ngay trong những lúc này chú rể và cô dâu sẽ uống rượu giao bôi. Mời quý vị cùng từ 1 đến 3 là mời chú rể uống nha. Vâng, chuẩn bị bắt đầu. 1 2 3 anh ơi có bao nhiêu 60 năm cuộc đời thương anh em không đổi dời nên đừng nói chuyện buông lơi. Nhà anh thì ở xăm dưới còn em ở bên kia sông, quê em thì chẳng có gì ngoài đặc sản cá cua đồng. Anh chịu làm chồng em không nói để em còn chờ mong, thành thị bông ba mạnh lắm thôi ở lại cùng em vuông trồng. Em đã đến tuổi cưới chồng nhưng chỉ chờ đợi anh qua, ba em thì cũng không khó chỉ cần anh mang lẻ đến nhà. Tay nào rồi cũng lớn lên chờ đến ngày đem bông kết quả, em cua anh cả năm rồi chẳng chờ gì anh không mệt hả. Phong ba bụi trần, hay vẫn
bước lại sau những năm tháng mệt nhoài, cứ vui tươi cười hoài, đời giống như bức tranh thêm màu sắc tươi. Đoạn đường kia phù lắm trong gai, xa xưa vui bờ tương lai đang chờ, thì anh xin nguyện yêu em dù có thế nào. Nàng hương hoa tỏa khắp một nụ hôn đồng đàn thật sâu và thật dày được sự chúc quý vị. 1 2 3 chú rể, chú rể hôn bao cô dâu chú rể. Bắn trái rồi hai trái. Hùng môi á, hùng kỳ vậy. Vâng, vừa rồi là được sự cho phép của gia đình thì chú rể trao cho cô dâu chúng ta một nụ hôn rất là nồng nàn, cũng như được sự chứng kiến của quý vị. Thì đến giờ phút này thì xin mời chú rể cúi đầu chào tất cả quý vị khán khách mà chứng kiến cho đôi tân hôn thành lễ hôm nay. Xin cảm ơn đến toàn thể quý vị có mặt trong buổi tiệc hôm nay. Mời cô dâu chú rể một lần nữa cúi đầu. Rồi, sau này thì xin trả tự do cho đôi tân hôn mình xuống thắt tiếp thắt ở gia đình mình đi. Trong tay anh cho tình yêu luôn nắm nồng,
hãy trao cho nhau trao nụ hôn phút ban đầu và yêu nhau thật nhiều em nhé. Hãy yêu nhau đi khi mùa xuân bước quay về, tay em trong tay anh cho tình yêu luôn nắm nồng. Hãy trao cho nhau trao nụ hôn phút ban đầu và yêu nhau thật nhiều em nhé.